thực ra mình đã biết quay video này từ đầu tuần nay, nhưng mà vì thời tiết thực sự rất là tệ, mình cứ đi ra là không biết là sẽ mưa ấy, nên là mình khá là ngại quay. Nhưng mà nếu mà mình cứ thế thì chắc là hết cái mùa hè là mình cũng sẽ không quay được video luôn rồi. Nên là trộm vía mình không hay. Hôm mà mình quyết định phải quay thì trộm vía đến lúc này thì nó cũng ổn, không vấn đề gì. Nhưng mình không biết chắc là một tiếng nữa, 2 tiếng nữa thì chúng có thể đổi đi không? Tốt là không. Vì hôm nay trời hơi gió nên là video chúng sẽ bắt mũi. Mình không biết gió thổi vào mình này. Bây giờ đã là 3 giờ chiều nhưng mà vì mình cũng chưa ăn vừa ở trong ngày nên mình sẽ mang theo một cái bánh để mình có thể ăn, nhỡ đề phòng trường hợp mình bị tụt đường huyết hay gì đấy. Khoảng hơn 10 phút nữa thì Út mới đến, nên bây giờ mình sẽ ngồi ở đây ăn bánh xong rồi mình sẽ xuống đợi.
Và bây giờ mình sẽ làm một cái hon nho nhỏ về những thứ buồn buồn hôm nay nha. Đầu tiên là một cái ice là đây là trà đào như mọi người. Đây, mình thường uống trà đào của hãng này, nó đậm vị đào đúng mình thấy nên mình thường mua chai to như này luôn. Thứ hai là một chai dầu ăn. Chai dầu ăn này là lý do chính mà mình đi đến siêu thị mọi người. Chính ra là một hộp nấm. Từ lúc sau Đức thì mình rất là cái tiết lắm vì mình còn được nhiều rau lắm nhưng mình một loại cơ thể thì mình tính là chức năng giúp cho mình gọi là bổ sung các chất. Hai quả viên lên. Mình mua để mình làm kim bát cho mọi người. Cùng mình một gói chậm rãi hay luôn. Xong đồ giặt thì bây giờ mình sẽ đi về nhà.
so fine when I'm in your arms. I love you, baby. Hold me tight, babe. I just feel alright when you hold me tight. I feel so fine when I'm in your arms. I love you, baby. Hold me tight, babe. I just feel alright when you hold me tight. I feel so fine when I'm in your arms. I love you, baby. Hold me tight, babe. I just feel alright when you hold me tight. I feel so fine when I'm in your arms. I love you, baby. Hold me tight. Bây giờ thì mình cũng tẩy trang, sau đấy thì tắm rửa và mình đi ngủ thôi. Một ngày của mình thì cũng chỉ trải qua như thế thôi. Chào mọi người vào những video sắp tới nhé.